Rồi, nếu mình là lớp 6, mình làm xem 3 nội dung: hiệu ứng, link trên hình ảnh và form đăng ký. Bây giờ mình sẽ làm trên hiệu ứng, thì mình sẽ click chuột phải vào đây, cho S một cái HTML page, đặt tên cho nó là lab 06 01 01 slider. Ok, mình top cái đi. Rồi, thì trong cái anh chàng title này nè, trong cái body ha, mình sẽ gọi cái hàm on load, cho nó gửi lên thì mình sẽ gọi là load ảnh, được nha. Rồi, mình khai báo dưới đây một cái image tool ID, đặt tên là Hoa, số sẽ bằng là cái ảnh của nó đưa vào. Cái ảnh nó vào. Được nha. Rồi sau đó mình sẽ có hai cái nút input type button value pass, và nó sẽ xử lý hàm on list, hàm là pass nha. Tương tự như thế mình sẽ có một cái button gọi là next, ở này sẽ gọi là next. Rồi mình sẽ tạo ra một cái JavaScript để xử lý cho những anh chàng này. Mình sẽ tạo ra một cái file JS, đặt tên cho nó là slider là 06 01 01 slider. Ok, trong này mình sẽ khai báo một cái biến ảnh, một cái mạng để chứa tất cả phần tử của ảnh, đúng chưa? Sau đó mình khai báo kêu list load ảnh, mình có bao nhiêu ảnh thì mình load vô. Ở đây thì nó ảnh y get element by ID Hoa, đó chính là cái anh chàng ID nè, thì nó sẽ thay cái ảnh tương ứng. Ở đây mình có 6 cái ảnh đúng nhỉ? Rồi vậy thì mình sẽ copy 6 cái ảnh qua. Rồi không 1 2 3 4 5 nha. Rồi copy nguyên dàn ảnh này qua, tạo cái ảnh từ 0 cho đến 5 này ha. Em kiếm cái ảnh từ 0 đến 5, sau đó copy qua đúng cái nơi mà mình để cái process của mình ở đâu, copy qua cho nó. Rồi sau đó mình sẽ chạy thử xem kết quả như thế nào. Để bấm next nó sẽ qua hình kế tiếp, được nha. Rồi cái này chưa bấm được, lý do là do mình chưa có chèn script vào. Sai
HTML và show, đó là lab 06 01 01 slider.cs. Rồi, để lại xem thế nào. Đây ha, net back, cái là áo ha, chưa có gì hết, quần ha, được chưa nhỉ? Rồi, vậy là toàn bộ mình đã hoàn thiện bài số 1 tại hiệu ứng slide. Bữa sau mình sẽ rồi, hôm nay mình sẽ bắt đầu làm tiếp. Bữa trước mình đã hoàn thành tạo hiệu ứng cho ảnh rồi. Bây giờ mình sẽ tiếp là tạo link trên hình ảnh. Để tạo link trên hình ảnh, mình sẽ mở cái bài cũ của mình ra để làm tiếp. Mình sẽ làm tiếp bài tạo một trang web mới. Một cái new item. Trong new item này mình chọn HTML page. Mình sẽ tạo nó chính là H0602 gọi là link email. Rồi, để tạo ra những cái link email như thế này thì bắt buộc mình phải định nghĩa những cái trang, những cái vùng làm việc của nó. Trong này mình sẽ khai báo cái kích thước của cái ảnh mình sẽ đưa vào. Rồi, để đưa ảnh vào mình sẽ xem to Photoshop, preferences, units and rulers, and make sure rulers is in pixels. And you'll know it's in pixels because this number up here should relate to, from the left of the image to the right of the image, roughly how big the image is. So now that you have that, you can start cutting it up. So we want this, we'll say this is going to be a rectangle. So we find the top left corner, which is 7 and 61. We have to go back into the document and text wrangler. And I did this already, but here's 7 and 61. And back into Photoshop to find the bottom right of it. So 54 and 137. So after you do all of that, save the document, and then now you can see it. So when I double click on it, I have an image map. You know, if there's a link on a, you know what areas are actually cut up, because when you move your mouse over that area, the mouse changes. In this case, it's a little Mickey Mouse hand. So here I cut it up over here, and I cut this up over here. And then you see when I move off the area, it goes back to the normal mouse. And let's say I click on an image, the section of the image, and this goes to CNN. This one I have going to New York Times, which it says up here, it's just really slow. And this one is going to Yahoo. So that's pretty much how you make an image map. You can cut up an image into many sections. You can use this to create your digital stories. A lot of times people use it for creating navigation bars as well on websites. So that's pretty much the tutorial. You get a little bonus if you can figure out how to get this blue border around the image to turn off. Alright. Hello everyone, welcome to tutorial number 4, image mapping in HTML. Before starting with image mapping, we have to learn how to create the hyperlink effect in an image. Now in the last class we did how to create a hyperlink effect in a text. Now if for example if I have this image in my web page and I want that if I click on any part of this image,
google.com should open in the same tab or the next tab. So how to achieve that effect? So it's pretty similar to what we did in the last class. You have to open the anchor tag, then we have to write href, and then I want the destination, which is google.com, google.co.in. So this is my destination. I'll copy the destination and I'll paste it over here, and then I have a closing anchor tag. Now between this opening and closing of anchor tag, I used to write some text, and that text it became hyperlink. That means that when I clicked on that text, it took me to the destination website. Now instead of writing some text, I'll insert the image here. So let's say and then I'll copy the destination of the image. I'll copy this, then the name of the image, and then its extension. And now I'll save this. So this is my web page. So you see, this is the image. Now if I click on this part of the image, so it should take me to an image that contains a menu about cakes. Similarly for this image, when I click on this image, so this should take me to a menu containing cold coffees. So this is what we achieve through image mapping. Now for image mapping, we require a few things. First of all, we need a suitable image. Now what I mean by a suitable image is that the image should have clear cut lines. So this is a very good image for if we want to generate image mapping, because in this mapping you can see all these lines, they are clearly marked, so you can define a hotspot around these lines. So now what is a hotspot? Now hotspot is basically the area where you're taken to a different part in the same page or to a different page. For example, if I have this image, so I want that when I click around this cup shape, so this should take me to a menu containing hot coffee. So this area will be called as a hotspot. Now in image mapping, we have three kinds of hotspot: rectangular hotspot, circular hotspot, and polygon hotspot. Now they're clear by, as the name suggests, rectangular hotspot is in a rectangular shape, circular hotspot is in a circular shape, and polygon is any polygon. Now we require coordinates. Now for rectangular, if we are using a rectangular hotspot, we need two coordinates. First, the top left coordinate and the bottom right coordinate, and so this will cover the entire area. Alternatively, you can also define the top right and the bottom left coordinates. Again, for a circular coordinate, I need the coordinates of the center and the length of the radius. So that is enough to define the circular coordinates. And for a polygon hotspot, if I have an n-sided polygon, I require the coordinates of all the n edges, and I have to define them one after the other. Now how to find the coordinates? Now we can use any image editor, and the simplest is Paint. So you just open the image in Paint. Now if I move my cursor to the top left part of this bruise, so I have my cursor over here, and at the bottom left part of the screen I can see the coordinates as 189,177. Now if I move my cursor to the bottom right, again I have the coordinates as 246,260. So this is how you find the coordinates. Now I'll show you what are the tags that we use for image mapping. Now first of all, I have to insert the image on which I want to create an image map. So again, I'll use this image source, and then I'll be using this image to create an image map. So I'll go to its properties, and I'll copy the destination, followed by the name of the image and the extension, and I'll close it. Now I have this image in my web page. So now I want to start with the image mapping. So I'll just use a center tag so that this image appears in the center of my screen, and then I'll just close the center to this. Now I want to tell my browser that I am actually creating an image mapping in this image. So I have an attribute called useMap, and then I have to define a name for that map. So
you can define any name. I'll choose menu as my name. So okay, I have inserted the image, and I have also told my browser that I'm actually creating an image map in this image. So I'll use this attribute called use map. Now I will open this. I'll open this map. So this is the tag that is used, and then I'll write the name of the map that I defined earlier, which was menu. So while defining, we are using the hashtag, and while opening, we are not using hashtag. This is something that we have done earlier also. So now I'm done. I've opened this map. Now I have to define the area of the shape of the hotspot and the coordinates. So this is the tags that I use. Area shape equals to, now I'm using a rectangular hotspot, so I'll write rect. If I'm using a circular hotspot, I'll write circular, and if I'm using a polygon hotspot, I will just write poly. And then I have to define the coordinates. So now I've opened this image in Paint. Again, the top left corner, the coordinates are, let's say, 191,177. So I'll simply write them separate by commas. Now the coordinates of the bottom right is, let's say, 245,260. So again, I just have to separate them by commas. Now I have to define the href, and I'll just write a name. Let's say Bruce. So I have defined the shape of the hotspot and the coordinates of the hotspot, and I have also defined a name for the edge. Now I have to define that where should this coordinate, when I click on these coordinates, where should my browser take me to. So for that, let's say I already have this image. So this is a menu about Bruce. So I want that when I click on this part of the image, it should take me to this Bruce menu. So this is how I'll do it. Again, for that I have to insert this image in my web page. So I'll just use few break lines over here, and let's say I'll define a header as Bruce, and now I'm inserting the image. Now as the image was in the same directory, I can simply copy this, and instead of main menu, the name of the image was Bruce, so I'm naming it as Bruce. Now I'm done. I've inserted this image in my web page. Now before this Bruce, I will open the anchor which I defined earlier. Now the name of the anchor was Bruce, so I'll just write Bruce before this. It may sound a little confusing, but once I show you the effect, it will be very clear. So now again, coming back, I'll just explain quickly what I have done. First of all, I have inserted my main image, and then I have defined that I am creating an image map in this image. Then I have opened the image map. Then I have defined the shape of the hotspot, the coordinates of the hotspot that I'll be using, and I also have defined the anchor. Now I want this anchor to take me to just before this Bruce, I've opened the anchor, so I want this anchor to take me to Bruce, and I'll use another break line over here, and then I'll show you the effects. I'll save it. Now I have this image mapping over here. You can see in any other part of the image, my cursor appears as a normal cursor, but when I take it, when I take my cursor over this Bruce section, so it changes into a hand. That means that this part of the image has been hyperlinked, and this has been linked to this text. So I'll show you what happens when I click on this image. So you see it takes me to this text, and because I positioned this text just before the image, so consequently I'm also getting the image. Now if I wanted, I could have removed this Bruce, this text as Bruce also, and in place of this Bruce,
I'll just show you. In place of this bruise, I'll replace this bruise with the image. We did this in the beginning of our class. We can also hyperlink an image instead of a text. So again, I'll save it. I'll refresh it. So when I click on this, it again takes me to the bruise page. So this is done now. Again, where was my here's my main image. Now I need the coordinates of all these small images. So I already have the coordinates. So I'll just copy them and okay. Vậy thì các em nhớ chọn đúng vị trí hình ảnh phù I'll hợp copy and để paste them. mà có thể So again, I'll tell you what are the things that I've pasted. Now this is something that we already did. We defined the coordinates for the bruise. Now I have defined the coordinates for cold coffee. Again, the coordinates for snacks, cakes, and likewise the coordinates for shakes. Now I've inserted the image of bruise, and I also have created an anchor just before this heading bruise. Now again, I've opened the anchor called cold coffee. You see, I've defined the anchor cold coffee over here. Now I've opened the anchor cold coffee, and I have the image corresponding to cold coffee. Similarly, I have the anchor for snacks, and I have the coordinates for snacks, and down here I have the image for snacks, and just before this I have defined the anchor. So, and similarly for cakes and shakes, and at the end you have to close the map also. This is again so I'll save it and I'll refresh it. Now you see, when I click on bruise, it takes me to bruise. I'll use more breakline tags. Just a sec. Tên, ngày sinh gồm 3 trường này tháng 5 và 3 trường này là 3 Silip Pop. Giới tính là radio button nam nữ. Số điện thoại là kiểu chat pop. Sở thích gồm nhiều chat pop. Đăng ký có Okay, so now I'm done with all the formatting. Now when I click on this bruise, it takes me to a menu containing bruise. Now again, when I click on cake, it takes me to a menu containing cakes. Now if I click on this cold coffee, so it takes me to the cold coffee section. If I want for shakes, okay, I'm not getting the image for shakes. If I want the snacks, I'm getting the image for snacks. So this is how we create image mapping using an image, and this is all in this tutorial. And you can subscribe to my channel. I'll be posting more tutorials, and thanks again for watching. Hello friends, welcome to HTML tutorial series. I double click on default.html page. I right click on default.html page, open with the notepad. In this tutorial, I am going to discuss image maps, how we can create hotspot areas on an image, or how we can create more than one hyperlinks or hyper areas on an image. First of all, you can see here I have an image with the name image1 and its file extension is JPEG. Let me add that to the page. Here I am going to use img src equal to, in double quotations I am going to say image1.jpg / greater than sign, file, save, go to browser, refresh. You can see that we have image loaded in the web page. Now what I want actually means, if I click on this rectangle area or my works rectangle box, the browser should take me to my works.html page. If I click on this about us circle area, it should take me to about us.html page. That means I should be able to create here one hyperlink area and here one more hyperlink area. If I use the anchor tag, it is not possible, right? If I enclose this image tag in between the anchor tag, closing anchor tag, and I can write here hyperlink reference href is equal to, I can say here about us.html, file, save, go to browser, refresh. If I move the mouse cursor, check out what happens. The mouse cursor is changed to the hand cursor. You can see entire image got changed to hyperlink. If I click on the image,
it goes to about us.html page. If I click on this about us area, it goes to about us HTML page. If I click on my works area, it goes to about us page only. The reason is entire image is now a hyperlink or a hyper area, you can say. But what I want to create two different hyperlinks on this image. As we know that it is not possible by using the anchor tag, we have another way to create hotspot areas or more than one hyperlinks on an image. And how do we do that? Let's understand. File, save, go to browser, refresh. To create hotspots, we need to create. Ở đây mình sẽ viết JavaScript làm cho nó nhẹ nhàng hơn. Trong cái hist này mình sẽ gõ vào đây một cái brief. Size của mình là test JavaScript. Sort của mình sẽ chính là lab06 03 form.cs. Rồi thì mình sẽ tạo tiếp một cái JavaScript bên này. Ok, được chưa nhỉ? Trong này mình sẽ gọi một cái hàm mà nó sẽ gọi là on day, gọi là function set day. Thì nó sẽ giá trị là start day bằng 1 và end day thì một tháng số ngày nhiều nhất là 31. Rồi sau đó mình sẽ cho dòng for sẽ bắt đầu đi y đi đời start day và y sẽ nhỏ hơn bằng end day. Mỗi lần như thế thì tăng một biến, được chưa? Rồi mình sẽ bắt đầu xuất cái dòng chữ này ra, được rồi lại cái này sẽ là option value bằng cộng với lại biến y biến y dấu đóng ngoặc tên đây cộng với là dấu đóng ngoặc tên first này là gì nhỉ? Quên này biến y cộng với là dấu đóng ngoặc tên là option rồi nhỉ. Đây, vậy là xong cái ngày. Tương tự như thế mình sẽ đưa vào đây, mình sẽ gọi cái hàm set cái gì nhỉ? Select đúng không? Select name là birthday, ngày sinh ha. Birthday
nha. Rồi vậy thì mình có thể bắt đầu, thay vì có document array này mình có thể khai báo một cái chuỗi str select bằng chuỗi trống ha. Sau đó như thế này thì mình có thể làm str select str select nối với cái chuỗi này, và sau khi kết thúc thì mình có thể document chấm get element by name truyền vào đây, đó chính là select là birthday. Thì nó sẽ chấm inner các em có thể thay đổi cái này bằng gì nhỉ? ID cũng được. Với ID birthday rồi nhỉ, thì chấm inner html bằng str select nữa nha. Như là xong cái đây của mình ha, và chạy xem thử thế nào. Cái này mình sẽ sửa lại, nó chính là gì nhỉ? ID của mình sẽ là tên. Rồi em chuyển cái này, và nhớ trong cái HTML thì nhớ mình sẽ xem cái brief và chọn gọi cái hàm set đây bên dưới cái select này, và sau khi xong rồi các em chạy thử, các em sẽ thấy ngày sinh của mình đây. Còn những trang trên đây mình chưa xuống dòng, do đó các em phải thêm cái gì nhỉ? Thêm cho thầy một cái thẻ BR. Tương tự ở đây cũng vậy luôn. Được nha. Rồi ngày sinh xong rồi, các em sẽ làm tháng tương tự như thế. Select day, tương tự này birthday thì bây giờ nó sẽ là gì nhỉ? Monday. Này sẽ là set month. Đó. Qua đây gọi cái hàm set month, và tương tự như thế mình sẽ sửa lại một vài thứ thôi. Cái này sẽ là start month bằng 1, end month sẽ bằng 12. Đó. Cái này sẽ thay bằng start month, này sẽ thay bằng end month. Chưa? Rồi bên đây thay vì birthday thì bây giờ mình đã xây bằng gì nhỉ? Monday. Đây. Sau khi lưu lại xong mình sẽ hiển thị nội dung lên. Nó chưa ngay hàng thẳng lối, các em nhớ dùng table hay đây để mà cho nó chỉnh cho nó phù hợp nhé. Này đủ ha. Và để cho nó đẹp hơn nữa, để cho người dùng biết người dùng đang chọn cái gì, thì mình nên vào đây để ghi rõ ngày sinh thì này chính là gì nhỉ? Ngày
cái này chính là gì? Tháng đúng không? Rồi tương tự như thế cho các em làm tương tự như thế cho năm, được không nhỉ? Select ID này em muốn làm cho năm bao nhiêu thì tùy các em, cho anh chạy từ bao nhiêu bắt đầu và kết thúc bao nhiêu, đó là tùy các em chọn ha. Ghi đây thôi. Birthday, birth year nhé, birth month này, birth year mới đúng. Rồi em tự chỉnh mấy này ha. Này tất nhiên phải có hàm gì? Set year. Được ha. Rồi giới tính nam nữ cũng tương tự vậy luôn. Rồi đây là giới tính và nhớ. Ở đây có hai cái gì nhỉ? Hai cái radio tên đúng không? Em nhớ trang chỉ cho nó nha. Để giới tính radio button thì lúc này mình sẽ gì nhỉ? Input 2 bằng radio và value của mình là gì nhỉ? Một cái là nam, một cái là nữ. Sẽ đặt tên của nó là giới tính đúng không? Và sẽ hiển thị nó chính là tương tự như thế. Cho những cái anh chàng bên dưới. Nam thì này là gì nhỉ? Nữ. Rồi chạy thử xem thế nào. Đây nam nữ. Năm thì mình chưa có đưa dữ liệu vào thôi. Cái này vẫn chưa thấy đúng không? Mình sẽ có cái giá trị tương ứng ở đây, đó chính là nam. Này mình sẽ thêm này mình sẽ thêm vào là nữ. Rồi chạy lại xem thử thế nào. Được nha. Rồi tiếp tục sẽ là gì đó? Sở thích đúng không? Thầy chỉ điền vào thôi, còn các em nhớ canh đều cho nó, canh lại cho giống như cái điều trên nhé. Sở thích thì các em sẽ cho vào đây những cái checkbox mà với checkbox thì mình sẽ gì? Thầy sẽ làm 3 cái thôi, em nhớ làm đầy đủ ha. Input, type, gì nhỉ? Checkbox, value. Thì tùy thuộc vào trên này của mình và mình sẽ đặt tên lớn, ví dụ như là value đây chính là sách.
mình sẽ đặt tên name cho nó chính là gì nhỉ, cũng là bằng đọc sách. Rồi thì các em nhớ phải thêm là chữ đọc sách và làm tương tự như thế cho các anh chàng xem phim và sách. Này sẽ là xem phim, cái này là nghe, là tương ứng. Ở đây thì mình sửa lại là xem phim, như đây là nghe, được nha. Value ở đây thì mình cũng tương tự, mình sẽ sửa nó lại thành gì, xem phim. Đây tương tự mình sẽ là xem phim. Cái này mình sẽ sửa lại là nghe nhé. Rồi chạy xem thử thế nào ha. Này ha, sở thích mình phải cho nó xuống hàng mới đúng. Ở chỗ này mình sẽ thêm cái gì, nhớ ha, các em nhớ canh cho nó nghe hình thằng lối giúp thầy nữa nha. Rồi giả sử như đây mình làm một cái này ha, bây giờ mình phải sao nhỉ, viết cái JavaScript kiểm tra xem coi những cái thông tin ha. Để làm anh chàng này thì mình sẽ viết một cái validate để cho phép người dùng nhập dữ liệu vào, kiểm tra xem thử coi nó đã hợp lại hay chưa, người dùng đã điền vào các thông tin hay chưa. Thì những cái đề này mình sẽ bỏ vào trong một cái button, gọi là mình sẽ thêm vào một cái nút button ha, gọi là submit được nhỉ. Rồi mình sẽ bao đầu cái trang body này, bây giờ mình sẽ thêm vào một cái form action ha. Tạm thời đây mình chưa có gì hết nên mình cứ để dấu thăng ở đây đi. Rồi ở đây mình sẽ có một cái hàm on submit nữa nha. Mình sẽ có câu lệnh return validate form. Yeah. Rồi nhớ trong này sẽ có thêm một cái nút nữa. Đó là input, một cái type, nó chính là submit, value của nó chính là submit, được nhỉ. Và tất nhiên qua đây thì mình sẽ gọi một cái hàm unsubmit cho form, này xử lý sự kiện unsubmit cho form. Vậy thì mình sẽ lấy cái anh chàng này đem qua JavaScript viết thêm cái hàm này vào nữa, được nha.
function. Rồi, kiểm tra điều kiện thứ nhất đó là cái biến tên của người dùng phải được nhập vào. Vậy thì và name document chấm form không chấm ở đây là mình có cái gì nhỉ? Họ đúng nhỉ? Form chấm họ đúng không? Mình sẽ đặt thêm cái name nữa ha. Cái name t họ được nha. Ở đây mình sẽ đây là gì? t họ chấm value chấm fetch. Rồi mình sẽ kiểm tra thử xem coi cái name này của họ nếu như khác bằng chuỗi trống, chính là họ chưa nhập gì hết, thì mình sẽ xuất ra câu thông báo đó là hãy nhập tên vào. Được nha. Tương tự cho cái nhập họ, các em sẽ tự làm nó. Được nha. Đây. Các trường tháng 5 phải được chọn giá trị. Một trong hai đối nam phải được chọn. Số điện thoại phải là số từ 10 đến 11 chữ số, thì mình kiểm tra chiều dài là len. Sở thích thì phải có ít nhất một cái checkbox để chọn nó. Để kiểm tra xem thử coi một cái checkbox có được chọn hay không. Thì thầy sẽ giới thiệu các em để kiểm tra một anh chàng có được check hay không. Thì mình sẽ ở đây mình đã đặt tên cho những anh chàng này là CHK đi đầu, do đó mình sẽ lấy cái tên của nó. Name ở đây mình sẽ đều là CHK sở thích hết ha. Sửa lại cho thầy chỗ này, CHK sở thích. Rồi, vậy thì qua đây mình sẽ viết một cái hàm để lấy về cái giá trị của nó tương ứng. Đó chính là gì nhỉ? Và number bằng chuỗi trống. Rồi và number ALR sẽ bằng document chấm get element by name. Mở ra thì nó sẽ là gì nhỉ? CHK sở thích. Và lúc này mình sẽ đi tìm for và y bằng 0, y nhỏ hơn number chấm len nữa nha, y cộng. Nếu kiểm tra number hay là ở vị trí thứ y, kiểm tra xem thử coi nó có được check chưa.
yes. Check ha. Thì lúc này mình sẽ hiển thị thì mình sẽ đếm count, đếm cái biến, mình sẽ cho count cộng. Nếu sau khi qua vòng lặp xong và kiểm tra count nó vẫn bằng không, có nghĩa là người dùng chưa chọn nào hết, thì mình sẽ xuất ra một câu thông báo alert chọn một sở thích. Rồi em làm tương tự như thế cho cái radio button cho thầy. Còn cái select box thì để kiểm tra xem thử coi người dùng đã có chọn dữ liệu gì hay chưa, thì mình sẽ gì nhỉ, cũng làm tương tự như thế này, y chang như thế này luôn. Các bước làm cũng tương tự như thế này. Các em tự làm giúp thầy cho nội dung còn lại để kiểm tra validity form. Hãy nhập tên vào do người dùng chưa nhập tên được nha. Rồi vậy thì chúc các em làm bài hoàn thiện bài phần 3 lớp 6 này giúp thầy.